Trong lòng đại dương sâu thẳm, cá mập là biểu tượng của sức mạnh, của sự thống trị, của cái uy lạnh đến mức cả hệ sinh thái phải dè chừng. Vậy mà khi lên bàn ăn, loài vật hung dữ này lại biến thành một câu chuyện vô cùng trái ngược. Con người chỉ lấy vây cá mập để nấu những món xa xỉ như là súp vây cá mập, còn phần thịt chiếm đến hơn 90% cơ thể lại bị bỏ đi và ít ai đụng tới. Tại sao một con vật to lớn như thế, thịt nhiều vô kể như thế lại không trở thành nguyên liệu ẩm thực quan trọng? Và vì sao con người chọn một bộ phận không có mùi vị như vậy mà lại lãng quên phần thịt đầy đặn của những con cá mập? Con cá mập là con gì? Việt Nam thì có nhiều cá mập, nhưng cá mập của Việt Nam thì lên báo rất nhiều. Cá mập là loài sinh vật sinh ra ở trong biển muối và cơ thể chúng phải thích nghi với một môi trường khắc nghiệt. Hầu hết các loài cá bình thường đào thải ure, chất thải trong quá trình chuyển hóa protein ra ngoài ở qua mang. Nhưng cá mập thì khác, chúng giữ lại lượng lớn ure trong thịt để duy trì cân bằng áp suất thẩm thấu giữa cơ thể và nước biển. Đây là cơ chế giúp cá mập tránh mất nước và tồn tại khỏe mạnh ở môi trường đại dương sâu. Vấn đề nằm ở chỗ, khi cá mập chết, lượng ure này không còn được kiểm soát, nó phân hủy thành ammoniac, một chất có mùi khai cực mạnh, thứ mùi mà chỉ cần ngửi một lần là đủ ám ảnh cả ngày. Vì thế thịt cá mập nếu không xử lý ngay, trong vài giờ đầu sẽ bốc mùi khai nồng nặc. Mùi đó len sâu vào từng thớ thịt, biến cả con cá mập khai đến mức ngay cả người quen ăn hải sản nặng mùi cũng phải lắc đầu. Chưa cần xét đến độ ngon, chỉ riêng khâu ngửi thôi đã khiến thịt cá mập thất bại trong cuộc chạy đua lên bàn ăn. Đó là chưa kể cấu trúc của thịt cá mập rất dai, xơ to, ít mỡ, thậm chí có những loại cảm giác như là nhai cao su. Con người vốn quen ăn những loại thịt cá mềm, ngọt, thơm như là cá thu, cá hồi, cá ngừ. Khi chuyển sang thịt cá mập, chúng ta lập tức cảm nhận một sự không phù hợp. Dù có tẩm ướp, luộc, rán, kho, hương vị đặc trưng của ammoniac, hương vị khai vẫn lẩn khuất đâu đó, khiến món ăn khó mà thăng hoa. Cứ như thể ngồi cạnh một ai đó tè dầm mà quên thay quần trong cả ngày. Chính vì cái mùi khai từ thịt nên cá mập không bao giờ trở thành món ăn thường thấy giống như những loài cá khác. Và kể cả khi bạn chấp nhận đeo khẩu trang bịt mũi, cố gắng nuốt thứ thịt này thì nó cũng chưa chắc đã ăn được. Một trong những lý do lớn khiến thịt cá mập không phổ biến nằm ở vấn đề an toàn sức khỏe. Cá mập nằm ở đỉnh chuỗi thức ăn, tức là chúng ăn những loài cá nhỏ khác và cứ thế tích lũy kim loại nặng trong cơ thể theo thời gian. Trong số đó, nguy hiểm nhất là có thủy ngân và metilmercury, hai chất độc thần kinh mạnh, có khả năng gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến não bộ, hệ thần kinh và sự phát triển của thai nhi. Thịt cá mập, đặc biệt từ những loài cá sống thọ như là cá mập trắng lớn hoặc cá mập mako, chứa hàm lượng thủy ngân cao hơn gấp nhiều lần so với mức an toàn mà Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo. Có những mẫu đo được mức thủy ngân cao hơn 10 lần ngưỡng được coi là an toàn cho con người. Điều đó khiến việc ăn thịt cá mập trở thành một hành động mang tính rủi ro quá cao. Những quốc gia như là Mỹ, Canada và châu Âu đều khuyến cáo phụ nữ mang thai, trẻ nhỏ và những người có vấn đề thần kinh tuyệt đối không được ăn thịt cá mập. Thậm chí ở nhiều nơi, việc kinh doanh thịt cá mập còn bị hạn chế hoặc là bị cấm. Không ai lại muốn đặt sức khỏe của mình vào một món ăn vừa không ngon, vừa khó chế biến, vừa khai, vừa tiềm ẩn nguy cơ ngộ độc nặng. Chính vì thế, thịt cá mập dần bị loại khỏi thực đơn của đại đa số các nền ẩm thực trên toàn thế giới. Thịt bị loại rồi, vậy tại sao con người lại chọn vây cá mập, một thứ không có vị gì, thay vì thịt? Đây mới là phần thú vị nhất của câu chuyện, bởi vây cá mập trái ngược hoàn toàn với thịt, gần như không có mùi vị gì đặc biệt. Khi nấu lên, nó chỉ tạo thành sợi dai giòn giống như miến hoặc là gân lợn, chứ không hề có hương vị gì đó quá khác biệt như nhiều người lầm tưởng. Vậy mà trong hàng trăm năm, vây cá mập vẫn được xem là món ăn của hoàng gia, tượng trưng cho sự sang trọng và quyền lực. Nguồn gốc của điều này xuất phát từ thời Trung Hoa cổ đại. Từ triều Tống trở đi, vây cá mập bắt đầu xuất hiện trong các bữa tiệc cung đình. Không phải vì nó ngon, mà vì nó hiếm và khó lấy nên nó quý. Việc săn cá mập thời xưa vô cùng nguy hiểm, tách vây ra cũng không dễ dàng, phơi khô lại càng mất công. Chính sự hiếm ấy đã tạo ra giá trị. Giới quý tộc Trung Hoa ngày xưa bắt đầu xem vây cá mập như biểu tượng của địa vị. Theo thời gian, món súp vây cá mập trở thành chuẩn mực cho những bữa yến tiệc lớn, cưới hỏi, mừng thọ, đón tiếp quan chức của những nhà có điều kiện. Không những thế phải là cực kỳ có điều kiện. Người ta ăn vây cá mập mà không phải vì vị ngon mà vì thể diện. Có vây cá ở trên bàn đồng nghĩa với việc chủ nhà chịu chơi và chơi lớn. Thậm chí đến thế kỷ 20, Hồng Kông đã biến vây cá mập trở thành ngành công nghiệp trị giá hàng tỷ đô, cung cấp cho hàng trăm nhà hàng sang trọng trên khắp châu Á. Chính vì thế dù thịt cá mập không được coi trọng, vây cá mập vẫn sống sót như một di sản văn hóa ăn sâu vào tâm lý nhiều thế hệ. Quay trở lại với thịt một chút để hiểu hơn về vây. Ngoài vấn đề mùi, thịt cá mập còn kém hấp dẫn về mặt thương mại.
Một con cá mập lớn có thể nặng hàng trăm cân, nhưng phần thịt đó lại không mang lại lợi nhuận đáng kể. Ngư dân đánh bắt hải sản luôn tính toán đến hiệu quả kinh tế. Cùng một chuyến ra biển, họ có thể bắt cá ngừ, cá thu, những loại cá dễ bán, giàu dinh dưỡng, thịt ngon và thị trường tiêu thụ mạnh. Trong khi đó, thịt cá mập lại rẻ, khó bán và bảo quản cực kỳ tốn công. Chính vì vậy, trong nhiều thập kỷ mới xảy ra một hiện tượng cắt vây cá rồi thả cá mập xuống biển trở thành một vấn đề lớn của toàn cầu. Ngư dân không muốn tốn chỗ trên tàu để chở thịt cá mập rẻ tiền, họ chỉ giữ lại phần vây có giá trị cao, phần thân thì bỏ đi. Điều đó gây ra thảm kịch cho hệ sinh thái đại dương, khiến nhiều loài cá mập suy giảm đến 80-90% số lượng chỉ trong vòng nửa thế kỷ trở lại đây. Nhưng ở trên thế giới có chỗ nào ăn thịt cá mập hay không? Dù bị ghẻ lạnh ở đa số nền ẩm thực, thịt cá mập vẫn xuất hiện ở một số vùng nhất định. Ở Úc, người ta có một món đặc biệt làm từ cá mập nhỏ. Ở Iceland, cá mập Greenland được lên men thành một món gọi là hakan, thứ đặc sản có mùi mạnh đến mức đầu bếp nổi tiếng Gordon Ramsay suýt nôn khi thử ăn. Tại Nhật Bản và Triều Tiên, một số vùng dùng cá mập để làm giò hoặc phơi khô. Tuy nhiên, điểm chung của tất cả những món này là đều phải qua chế biến cực kỳ công phu. Các món đều phải lên men hàng tháng trời để khử ure. Cái món ở Úc thì dùng cá mập nhỏ, ít tích lũy kim loại và phải xử lý ngay trong ngày. Những cách chế biến đó cho thấy thịt cá mập không bao giờ là nguyên liệu phù hợp cho bữa ăn hàng ngày. Mở rộng câu chuyện một chút, vậy có phần nào của cá mập được dùng hay không ngoài vây cá mập? Nếu vây cá mập là phần nổi tiếng nhất trên bàn ăn, thì răng cá mập lại là một bộ phận nổi tiếng nhất ngoài đời thực và trên phim. Răng cá mập sắc nhọn, cứng và liên tục mọc thay suốt cả đời, giúp chúng duy trì sức mạnh săn mồi không suy giảm theo tuổi tác. Một con cá mập lớn có thể thay đến vài chục nghìn chiếc răng trong vòng đời của nó. Và chính sự thay răng liên tục khiến răng cá mập luôn xuất hiện tại các bãi biển sau mỗi đợt sóng lớn. Từ thời cổ đại, răng cá mập đã được sử dụng để tạo thành vũ khí. Chiến binh cổ xưa tin rằng mang theo răng cá mập bên người sẽ tiếp thêm sự gan dạ và tinh thần chiến đấu. Đến thời hiện đại, răng cá mập lại trở thành vật trang sức mang tính hoang dã. Da cá mập cũng là một bộ phận vô cùng đặc biệt. Trái ngược với tưởng tượng, da cá mập không trơn nhẵn mà lại nhám giống như những cái tờ giấy nhám. Bề mặt da phủ đầy những gai siêu nhỏ. Ở Nhật Bản thời kỳ của các samurai, da cá mập được dùng để bọc cán kiếm katana, vừa đẹp vừa chống trơn trượt. Còn tại châu Âu, da cá mập từng là nguyên liệu cho ngành đồ da xa xỉ, sử dụng trong việc bọc hộp, làm ví và ghế salon cho giới quý tộc. Thêm một phần nữa đó là sụn cá mập. Sụn cá mập là thứ vật liệu đàn hồi, nhẹ, dẻo và giàu collagen. Sụn cá mập từ lâu đã được nhiều nền y học dân gian tin rằng có tác dụng tăng cường sức khỏe, khớp và cải thiện viêm. Trước những năm 2000, sụn cá mập từng trải qua một thời kỳ bùng nổ khi nhiều quảng cáo cho rằng nó có thể ngăn ngừa ung thư. Dù khoa học hiện đại đã bác bỏ hầu hết những tuyên bố cường điệu, sụn cá mập vẫn được dùng trong một số thực phẩm chức năng hỗ trợ xương khớp hoặc chế tạo mỹ phẩm chứa collagen từ biển. Ngay cả mắt cá mập cũng từng được con người sử dụng. Tóm lại, người ta không ăn thịt cá mập bởi vì một chuỗi lý do nối tiếp nhau. Nào là mùi ure và ammoniac như là mùi khai, quá mạnh, khả năng tích lũy thủy ngân nguy hiểm. Thịt thì không hợp khẩu vị, khó bảo quản, khó chế biến và không mang lại giá trị kinh tế cao. Trong khi đó, vây cá mập dù không ngon lại mang ý nghĩa biểu tượng trong văn hóa Trung Hoa và châu Á, khiến nó trở thành món ăn xa xỉ qua hàng trăm năm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.